Kính thưa quý vị, mặt trời vầng thái dương rực rỡ, nguồn sáng, nguồn sống của nhân gian. Đắm mình trong ánh sáng mặt trời, bông hoa ngời sắc thắm, quả ngọt thơm chịu nạnh lầu cành. Ánh dương dịu dàng soi sáng trên vạn vật, không phân biệt cao thấp, sang hèn, sắc tộc hay màu da, cỏ cây hay muôn thú. Cảm tạ mặt trời, cảm tạ những điều lớn lao và bình dị mà mặt trời trao tặng cho nhân gian. Sau đây, kính mời quý vị cùng thưởng thức ca khúc Bài ca mặt trời với phần trình diễn của nam ca sĩ nổi tiếng Hà Okio. Anh được Tổ chức Bảo vệ Động vật PETA bình chọn là nghệ sĩ trường chay hấp dẫn nhất thế giới năm 2013. Xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho ca sĩ Hà Okio. Sáng của anh sương long lanh trên cành, địa cầu ngát màu xanh và ấm áp trong an lành. Lòng hạnh phúc trào dâng đón anh nơi này, tình bạn hữu thủy chung ở khi lễ tâm đây. Từ ngữ thế gian vốn xa lạ, lời xin tán dù cao xa đều vô nghĩa trước linh thứ huy hoàng. Nào ai thể hình dung vắng bóng anh sẽ thế nào? Dòng lệ thấm nhẹ rơi, bài ca hát lên từ hồn thôi. Bài khó hát mà hát giỏi quá. Bài này khó hát ha, không ai hát được đâu. Cảm ơn nha. Okio. Vâng, vừa rồi là
ca khúc được phổ từ thi phẩm cùng tên của bài ca Mặt Trời của Ngài Thanh Hải Vô Thượng Sư ạ. Vâng, và một lần nữa chúng ta cảm ơn tiếng hát của ca sĩ Hà Okio rất nhiều. Một người nghệ sĩ đã rất là nhiệt tình đến với chương trình từ rất sớm. Và quý vị ơi, một tràng pháo tay thật lớn nữa dành tặng ca sĩ Hà Okio được không ạ? Ok. Xin cảm ơn tất cả quý vị.